dán xen kẽ. Tiếp tục lớp 3, các bạn dán sang kẽ lớp 2. Cứ như thế các bạn tiếp tục dán đến hết. Các bạn dán vỏ hướng dương xuôi theo chiều vỏ trứng. đứng á, các bạn nhớ đập đầu nhỏ nè, để đầu bự mình làm cái mặt mới đẹp.